gió gió có thao trao đu cú bư chỉ trao gió xua mò ua bao xóa bỏ có nhon ra cú qua cú bư hao có lù xuống địa cú gió gió có vừa ta chỉ bao đoa nu mòn đu nó mò lò chi cả lo chi trao gió lu xia tan tròn gió